Huyệt bào hoang BL53. Vị trí: huyệt bào hoang BL53 nằm ngang mức lỗ cùng sau thứ hai, tương ứng vùng khe S2, S3. Trên đường bả, tuyến tham chiếu cách đường giữa lưng 3 thốn. Cách lấy huyệt. Mặc dù các đốt sống từ S1 đến S5 đã hợp nhất thành xương cùng, dấu vết phân đoạn của chúng vẫn còn được phản ánh qua sự chuyển tiếp giữa các mức và đặc biệt qua hệ thống lỗ cùng, những mốc neo quan trọng trong định vị vùng cùng. Cách 1. Qua đường Triphyet. Qua hai điểm cao nhất của màu chậu, xác định đường Triphyet. Đường Triphyet thường tương ứng mức mỏm gai L4. Từ L4 đi xuống vùng thắt lưng dưới để đến khe L5-S1. L5-S1 là khe gian đốt cuối của cột sống thắt lưng, sau đó chuyển sang xương cùng S1. Từ S1 trở xuống bắt đầu hệ phân đoạn xương cùng S1, S5. Lỗ cùng sau thứ hai tương ứng vùng khe S2, S3. Huyệt bào hoang BL53 nằm trên đường bả, 3 thốn từ đường giữa lưng, tại mức khe S2, S3, tương ứng lỗ cùng sau thứ hai. Cách 2. Qua chuỗi lỗ cùng sau. Xác định lỗ cùng sau thứ tư ở vùng gần bờ trên nếp liên mông. Từ đây xác lập chuỗi lỗ cùng theo trục dọc xương cùng. Lỗ cùng sau thứ tư, vùng khe S4, S5. Lỗ cùng sau thứ ba, vùng khe S3, S4. Lỗ cùng sau thứ hai, vùng khe S2, S3. Và lỗ cùng sau thứ nhất, vùng khe S1, S2. Khi sờ theo chuỗi này, các lỗ cùng hiện ra như các điểm lõm liên tiếp trên nền xương cùng. Huyệt bào hoang BL53 nằm ngang mức lỗ cùng sau thứ hai, tương ứng khe S2, S3. Trên đường bả, 3 thốn từ đường giữa lưng. Cách 3. Qua vùng xương cùng, qua gai chậu trên sau. Xác định vùng xương cùng bằng cách sờ từ nếp liên mông đi lên. Di chuyển ngón tay chếch lên trên và ra ngoài khoảng 3 thốn theo hướng 45 độ. Đến khi gặp mốc xương nhô nhẹ hai bên. Mốc này là gai chậu trên sau, một mốc bề mặt giúp định hướng vùng xương chậu sau. Gai chậu trên sau nằm gần vùng các lỗ cùng trên, thường được dùng như một mốc cảm nhận ban đầu để định hướng vùng S1, S2. Từ vùng này có thể xác định trục ngang đi qua lỗ cùng sau thứ nhất, làm cơ sở đối chiếu với hệ lỗ cùng phía dưới. Huyệt bào hoang BL53 nằm trên đường bả, 3 thốn từ đường giữa lưng, tại mức S2, S3, lỗ cùng sau thứ hai. Neo điểm. Huyệt bào hoang BL53 nằm trên đường bả, cách đường giữa lưng 3 thốn,
ngang mức lỗ cùng sau thứ hai, S2, S3. Cùng ngang, hai huyệt cùng nằm ngang với huyệt bào hoang BL53 ở mức lỗ cùng sau thứ hai, S2, S3, theo thứ tự từ trong ra ngoài. Thứ liêu, BL32, tại lỗ cùng sau thứ hai, S2, S3. Bàng quang du, BL28, trên đường nửa bả. Phía trên, huyệt trí thất BL52, nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏng gai L2, L3. Phía dưới, huyệt chật biên BL54, nằm trên cùng đường bả, ngang mức lỗ cùng sau thứ tư S4, S5. Tác dụng và chức năng chính. Hành khí, hoạt huyết vùng hạ tiêu. Giúp thúc đẩy lưu thông khí huyết ở vùng bụng dưới và chậu hông, giảm ứ trệ gây đau tức, căng nặng và rối loạn chức năng. Thanh thấp nhiệt, điều hòa thủy đạo. Hỗ trợ loại bỏ thấp nhiệt tích tụ ở hạ tiêu, cải thiện các rối loạn liên quan đến viêm, nóng rát và rối loạn bài tiết dịch thể. Lợi niệu, điều chỉnh tiểu tiện. Giúp điều hòa chức năng bàng quang, cải thiện tiểu khó, tiểu dắt, tiểu không thông và tình trạng bí tiểu do khí trệ hoặc thấp trở. Thông tiện, hỗ trợ nhu động ruột. Cải thiện vận động ruột, giảm táo bón, đầy bụng và cảm giác nặng trệ vùng bụng dưới do khí trệ hoặc thấp nhiệt. Thư cân, giảm đau vùng thắt lưng, cùng cụt, hông. Giúp làm mềm cơ và giải phóng ứ trệ kinh bàng quang, giảm đau thắt lưng, đau xương cùng, đau vùng mông và hông. Cải thiện tuần hoàn khí huyết vùng chậu. Hỗ trợ phục hồi lưu thông tại hạ tiêu, giúp giảm đau mạn tính và hỗ trợ lành tổn thương mô mềm vùng lưng dưới, chậu hông.